Sự tích con dế mèn. Ngày xưa, có hai anh em cùng cha khác mẹ, tên là Văn Lang và Văn Linh. Văn Linh mồ côi mẹ từ bé và là con bà cả, nên mặc dù kém Văn Lang 5 tuổi, nhưng theo vai vế, Văn Linh vẫn là anh. Hai anh em chơi với nhau thân thiết, không khác gì anh em cùng một mẹ. Tuy nhiên, mẹ của Văn Lang thì trái lại. Bà luôn ghen ghét và coi Văn Linh chẳng khác gì là kẻ thù. Văn Linh ngày một lớn khôn, người bố cho chàng theo nghiệp xách đèn. Còn Văn Lang thì từ lâu đã theo bố, tập quen nghề cày cấy. Nhà họ vốn có của ăn của để, có nhà ngói cây mít, ruộng sâu ao cá, thuộc vào loại khá giả nhất trong vùng. Đột nhiên, người bố ốm nặng rồi qua đời. Người dì ghẻ ngoài mặt đối đãi với Văn Linh ngọt ngào tử tế, nhưng trong bụng luôn muốn nhổ cái gai trước mắt. Là con trai trưởng, nên Văn Linh sẽ được thừa kế gần như toàn bộ tài sản. Còn mẹ con Văn Lang thì nhiều lắm cũng chỉ được vài ba mẫu ruộng xấu với một cái trại ở bên kia đồi. Tục lệ đã đặt ra số phận của hai anh em Văn Linh và Văn Lang là như vậy. Người dì ghẻ ngày đêm toan tính, rồi nảy ra âm mưu giết chết con chồng để chiếm lấy tất cả gia tài. Ý nghĩ ấy ngày một nung nấu trong lòng người đàn bà độc ác kể từ khi người chồng qua đời. Một hôm, bà ta sai hai anh em mang tiền đi mua gỗ. Trước khi đi, bà gọi Văn Lang vào buồng riêng dặn dò: "Con ơi, con hãy tìm cách khử nó đi. Rừng nhiều thú dữ, sức con thì khỏe gấp đôi nó. Nếu khôn khéo và kín đáo thì con chẳng sợ tội vạ gì hết." Người mẹ còn cố rỉ tai thêm: "Có trừ nó đi thì chúng ta mới mong được sung sướng." Văn Lang không muốn nghe lời mẹ, nhưng cũng không muốn làm phật ý mẹ. Chàng cứ dạ dạ vâng vâng, rồi khăn gói ra đi. Đến cửa rừng, Văn Lang nói thật cho Văn Linh biết hết mọi việc, rồi bảo: "Mẹ em trước sau gì cũng sẽ tìm cách hãm hại anh. Vậy anh hãy tìm cách trốn đi thật xa. Số tiền mua gỗ này, anh hãy cầm lấy tất cả mà tiêu. Sau này khi trưởng thành hơn, có cơ hội, chúng ta sẽ gặp lại nhau." Khi Văn Linh đi rồi, Văn Lang bẫy một con thú rừng, lấy máu bôi khắp nơi, rồi trở về nhà nói cho mẹ biết mình đã hoàn thành công việc như lời mẹ dặn. Mặt khác, chàng cũng nói với mọi người trong làng rằng anh mình đã bị hổ vồ mất tích. Xóm làng không một ai nghi ngờ. Người mẹ kế cho là âm mưu của mình đã đạt được, từ đấy không còn lo lắng gì nữa. Lại nói về Văn Linh, chàng buồn bã từ Dã Văn Lang ra đi, một thân một mình, chưa từng rời khỏi nhà bao giờ. Nay bơ vơ giữa vùng đất xa lạ, chàng ngập ngừng không biết đi đâu. Loanh quanh mãi, cuối cùng một đêm nọ, chàng tìm về mộ mẹ, úp mặt lên mộ than khóc, rồi ngủ quên. Ở dưới mồ, mẹ chàng nghe thấy, thương con quá, bèn hiện lên thành một con chim phượng hoàng lớn, ấp con vào đôi cánh ấm êm cho con ngủ. Thấy trời sắp sáng, phượng hoàng dùng chân quắp lấy Văn Linh, rồi bay đi rất xa. Tới một hòn núi cao cao thì hạ cánh xuống. Tỉnh dậy, Văn Linh vô cùng sửng sốt.
Nhưng Phượng Hoàng đã nói: "Con đừng sợ, con chim này chính là hóa thân của mẹ. Con hãy ở đây một thời gian, chớ có trở về nhà, kẻo mà nguy hiểm đến tính mạng. Rồi hàng ngày mẹ sẽ đến với con." Nói rồi, Phượng Hoàng hóa ra nhà cửa và mọi đồ ăn thức uống để cho Văn Linh có thể sinh sống tại đây. Sợ con sao nhãng việc học tập, Phượng Hoàng lại mang sách vở đến cho con ôn luyện. Ban ngày, Phượng Hoàng biến đi, nhưng cứ đêm đến, chim lại bay đến chỗ Văn Linh ở để bảo vệ chàng. Tờ mờ sáng, Phượng Hoàng còn cất tiếng kêu vang để đánh thức con dậy học, rồi mới cất cánh bay đi. Bấy giờ, ở phía dưới chân núi có một xóm dân cư thưa thớt. Trong xóm có nhà một cô gái tên là Ngọc Châu. Ngọc Châu có dáng người trắng trẻo xinh đẹp như hoa, mà chưa kết duyên cùng ai. Nàng ở cùng với một cô hầu gái tên là Hồng. Hai người sống nương tựa vào nhau, lấy nghề dệt vải nuôi thân. Từ dạo Văn Linh đến ở trên núi, hai người lấy làm lạ. Không hiểu vì sao trên núi xưa nay vắng bóng người, thế mà lúc này cứ mờ sáng, họ lại ngồi vào khung cưỡi bắt đầu khung việc, là đã nghe thấy tiếng chim Phượng Hoàng kêu, rồi nghe tiếng đọc sách sang sảng cho đến sáng. Một hôm, gà gáy canh năm, ngọn đèn trong nhà bị tắt. Ngọc Châu bỏ Hồng lên núi xin lửa của người học trò. Hôm ấy Văn Linh dậy sớm thắp đèn ngồi học, thì nghe có tiếng gọi cửa. Sau khi cho lửa, chàng cũng mạnh dạn hỏi mượn cô gái một hũ dầu đốt tim đèn, vì dầu nhà mình đã sắp cạn. Nàng Hồng chỉ nhà để chàng xuống lấy. Nhờ đó Văn Linh và Ngọc Châu có cơ hội được gặp và làm quen với nhau. Thế là từ đó chàng đã có bạn xóm giềng, tối lửa tắt đèn có nhau. Tình cảm của họ lâu dần trở nên sâu đậm, rồi nên duyên vợ chồng. Đám cưới cử hành đơn giản nhưng cũng rất vui. Từ ngày đấy, bên anh đọc sách, bên nàng quay tơ, cảnh đầm ấm ấy không ai hơn được. Trước khi đám cưới diễn ra, được con trai báo tin, chim Phượng Hoàng liền mang tới nhiều quần áo và tiền bạc, rồi từ đó không còn trở lại nữa. Mấy năm miệt mài đèn sách, rồi Văn Linh liều chõng đi thi. Chàng vui mừng sung sướng khi nghe loa truyền báo có tên mình trên bảng vàng. Ngài vinh quy. Văn Linh được hộ tống cờ quạt, chiên trống và quân gia rầm rộ kéo về làng quê. Thấy anh vinh hiển trở về, Văn Lang hết sức mừng rỡ. Trong khi ấy, người dì ghẻ nghe tin hết sức bất ngờ, không kịp trốn đi. Rồi vì quá sợ hãi và hoảng loạn mà lăn đùng ra chết. Sau khi chết, bà ta hóa thành con dế mèn, suốt ngày đêm cứ kêu râm ran rên rỉ. Không biết vì ân hận về việc xấu đã từng làm, hay vì tiếc rẻ cái cơ ngơi đồ sộ vốn không phải của mình.